Những lời nguyền đáng sợ nhất thế giới. Thời xa xưa, con người thường sử dụng bùa chú nguyền rủa nhằm gieo rắc những cái chết đau thương cho những kẻ thù của mình hoặc muốn bảo vệ một thứ gì đó có giá trị. Nhưng những lời nguyền này không chỉ có tác dụng một lần mà nó còn lưu lại mãi về sau, khiến những hậu thế sau này đều phải ghê sợ khi nhắc đến. Tuy nhiên, có những lời nguyền chỉ đơn giản là những lời đồn thổi và một số chúng đã được khoa học lý giải với những nghiên cứu chuyên sâu. Trong video này, các bạn hãy cùng biết hơn mỗi ngày tìm hiểu về những lời nguyền rủa đáng sợ nhất trên thế giới mà con người từng biết tới nhé. Lời nguyền chết chóc của Jacques de Molay. Vào thế kỷ thứ 12, các hiệp sĩ Templar là một trong những tổ chức quyền lực bậc nhất ở châu Âu. Trong các cuộc thập tự chinh, họ tích lũy những khối tài sản khổng lồ. Có tin đồn họ đã tìm thấy kho báu bị lãng quên của vua Solomon. Sau chiến dịch mở rộng ở Trung Đông, Jacques de Molay trở thành người đứng đầu của tổ chức hiệp sĩ Templar năm 1292. Vị vua của Pháp, vua Philip IV bắt đầu vay mượn của tổ chức hiệp sĩ Templar mà không bao giờ chịu trả nợ. Năm 1307, vua Philip cùng giáo hoàng Clement V đã lật đổ tổ chức hiệp sĩ Templar, bắt giữ thủ lĩnh Jacques de Molay. Ông này bị tra tấn trong suốt 7 năm bị cầm tù và cuối cùng là bị thiêu sống vào năm 1314. Trước khi chết, de Molay đã buông lời nguyền đối với những kẻ thù của ông rằng cả vua Philip cùng giáo hoàng Clement V sẽ bị chết trong vòng 1 năm và dòng dõi Philip sẽ bị xóa sổ. Kết quả là giáo hoàng Clement V sớm qua đời vì một căn bệnh hiểm nghèo, còn vua Philip bị chết vì đột quỵ. Đến năm 1328, tất cả con trai và cháu trai của vua Philip đều chết hết. Nhiều người tin rằng lời nguyền chết chóc của Jacques de Molay đã ứng nghiệm. Bảng lời nguyền Pella. Năm 1986, các nhà khảo cổ đã khai quật được một bảng lời nguyền ở Pella, thủ đô của vương quốc Macedonia cổ xưa, nằm ở phía bắc của Hy Lạp. Bảng lời nguyền này được tạo ra giữa giai đoạn từ năm 375 đến 350 trước công nguyên. Tác giả của bảng lời nguyền này là Dagina. Theo đó, Dagina đã cầu xin thần linh trừng phạt người đàn ông phụ bạc mình tên là Dionysophon. Người đàn ông Dionysophon khi đó sắp cưới một người phụ nữ khác. Dagina đã viết lời nguyền cầu xin thần linh đưa Dionysophon trở về bên mình. Phân tích ngôn ngữ được sử dụng trên bảng lời nguyền Pella, các nhà khoa học tin rằng Dagina là một phụ nữ ở tầng lớp thấp của xã hội. Kết quả của lời nguyền này hiện nay chưa được phơi bày, nhưng nó cho thấy một xu hướng tính cách trong những người phụ nữ của mọi thời đại. Đó là lúc nào họ cũng có máu ghen trong người. Lời nguyền của vua Casimir. Vài ngày sau khi các nhà khảo cổ mở ngôi mộ của vua Casimir IV Jagellon năm 1973, 4 trong số 12 nhà nghiên cứu bất ngờ chết bất đắc kỳ tử. Trong vài năm sau đó, nhiều nhà nghiên cứu tham gia vào dự án khai quật mộ vua Casimir tiếp tục mất mạng vì bệnh ung thư cũng như những căn bệnh chết người khác. Ước tính, ít nhất 15 người từng tiếp xúc với hài cốt vị vua Ba Lan đã thiệt mạng. Nhiều người tin rằng những cái chết này có liên quan đến lời nguyền của vua Casimir nhằm trừng phạt bất cứ ai dám tiếp cận ngôi mộ, xâm phạm đến thế giới vĩnh hằng của ông. Sinh năm 1427, vua Casimir lập được nhiều chiến công và từng xây dựng được một trong những triều đại mạnh nhất ở châu Âu. Khi ông vua này băng hà năm 1492, thi thể của ông nhanh chóng bị phân hủy vì thời tiết xấu. Những hầu cận của Casimir đã vội vàng ướp xác và bịt kín quan tài của ông bằng nhựa thông. Việc làm này vô tình tạo ra một quả bom gây bệnh đáng sợ. Các nhà khoa học khẳng định lời nguyền thực sự của vua Casimir là một loại nấm độc chết người tên là Aspergillus flavus. Đây là loại nấm độc có thể được tìm thấy trong các xác chết và những ngôi mộ cổ. Loại nấm độc này tấn công mọi thứ xung quanh ngay khi chiếc quan tài bằng gỗ mục giữa được mở ra. Lời nguyền của bà chủ quán rượu ở Athens. Năm 2003, các nhà khảo cổ khai quật được hài cốt đã hỏa táng của một phụ nữ Athens cổ đại cùng với 5 bảng lời nguyền. Niên đại của chúng là thế kỷ thứ 5 trước công nguyên. Người Hy Lạp cổ đại có tục chôn lời nguyền xuống đất. Các nhà nghiên cứu cho rằng người đàn bà Athens đã viết lời nguyền lên 5 tấm bảng. Sau khi bà chết, gia đình đã chôn bà cùng với các bảng lời nguyền để gửi lời nguyền xuống địa ngục. Theo nghiên cứu, người đàn bà được cho là một chủ quán rượu và các lời nguyền được tìm thấy bên cạnh hài cốt của bà mang động cơ thương mại. 4 trong số 5 bảng lời nguyền có chữ khắc đều nhắm tới mục tiêu nguyền rủa các chủ quán rượu khác nhau. Lời nguyền của pharaoh Tutankhamun. Vào tháng 2 năm 1923, một nhóm các nhà khảo cổ người Anh đã khai quật lăng mộ của vua Tutankhamun, một vị pharaoh Ai Cập trị vì vào thế kỷ 14 trước công nguyên. Bỗng dưng 2 tháng sau đó, nhà tài trợ cho công cuộc tìm kiếm của nhóm qua đời do nhiễm trùng vi khuẩn. Các tờ báo Anh nhanh chóng mổ xẻ và đăng tin ông ta chết vì lời nguyền của vua Tut mà không hề đưa ra các bằng chứng xác thực nào. Và mỗi khi các thành viên tiếp theo của nhóm qua đời, các phương tiện truyền thông lại tiếp tục đào mộ câu chuyện về lời nguyền.
Lời nguyền của vua Tuốt và những lời nguyền của xác ướp nổi tiếng khác được người châu Âu và người Mỹ thêu dệt trong giai đoạn mà các quốc gia này liên tiếp lấy các cổ vật vô giá khỏi Ai Cập. Sau khi con tàu Titanic bị chìm vào năm 1912, một số tờ báo thậm chí còn đẩy mạnh thuyết âm mưu rằng con tàu đã chìm vì lời nguyền của xác ướp. Mặc dù không rõ có bao nhiêu người thật sự tin vào những lời nguyền này, tuy nhiên nó đã trở thành đề tài cực kỳ quen thuộc cho các tựa phim kinh dị như The Mummy sản xuất năm 1932. Lời nguyền của Kim Cương Hope. Vào những năm 1660, nhà buôn đá quý người Pháp Jean-Baptiste Tavernier đã mua được một viên kim cương to bự không rõ nguồn gốc trong một chuyến đi đến Ấn Độ. Nhưng đến thế kỷ 20, một câu chuyện đã được lan truyền tại Mỹ và châu Âu rằng Tavernier đã đánh cắp viên kim cương từ bức tượng của một nữ thần Hindu. Các tờ báo, các nhà kim hoàn phỏng đoán và cho rằng viên kim cương đã bị nguyền rủa, đem đến xui xẻo cho những ai sở hữu nó. Đến năm 1839, viên kim cương được cho là đã rơi vào tay của Henry Philip Hope, một nhà sưu tập đá quý người Hà Lan tại London, và đó cũng là nguồn gốc tên gọi hiện nay của viên đá, Hope Diamond. Báo chí châu Âu bắt đầu cho rằng viên kim cương Hope ẩn chứa một lời nguyền. Nhà kim hoàn người Pháp Pierre Cartier được cho là đã lợi dụng câu chuyện này để nâng cao giá trị của viên kim cương khi ông bán nó cho nữ thừa kế người Mỹ Evelyn Wash McLean vào đầu những năm 1910. Sau khi bà qua đời, nó được chuyển đến một công ty trang sức của Hoa Kỳ để trưng bày trước khi được tặng cho Viện Smithsonian vào năm 1958, nơi nó vẫn còn được lưu giữ cho đến ngày nay. Lời nguyền của Macbeth. Có rất nhiều câu chuyện mê tín dị đoan trong thế giới sân khấu. Người ta có thói quen không chúc nhau may mắn và cũng rất xui xẻo nếu nói từ Macbeth trong rạp, trừ khi đang trình diễn vở kịch của Shakespeare. Người ta cho rằng điều này là do tấn bi kịch đã từng xảy đến trong lịch sử của vở kịch. Trên thực tế, những câu chuyện như thế này là sự kết hợp giữa bịa đặt và những bằng chứng được chọn lọc, thêm thắt. Bí ẩn về vở kịch dường như được bắt đầu với Max Beerbohm, một nhà phê bình và vẽ tranh biếm họa người Anh sinh sống vào những năm 1870, gần 3 thế kỷ sau buổi biểu diễn đầu tiên của Macbeth. Beerbohm có lẽ khó chịu vì Macbeth là một vở kịch nổi tiếng nên đã dựng nên một câu chuyện rằng diễn viên đầu tiên đóng vai Lady Macbeth đã chết ngay trước đêm khai màn của vở kịch. Kể từ đó, chuyện hoang đường về vở kịch bị nguyền rủa bắt đầu, cho rằng nó mang lại xui xẻo cho những diễn viên nhập vai. Mặc dù đã có những tai nạn thực sự xảy ra trong lịch sử hơn 400 năm của Macbeth, nhưng nó được chú ý nhiều hơn những tai nạn trong các vở kịch khác vì thứ được cho là lời nguyền này. Lời nguyền của Billy Goat lên Chicago Cubs. Cũng như thể loại sân khấu, thế giới thể thao cũng đầy rẫy những câu chuyện mê tín dị đoan. Một trong những câu chuyện nổi tiếng nhất được cho là lời nguyền của Billy Goat lên đội bóng chày Chicago Cubs. Vào năm 1945, một chủ quán rượu tên là William Billy Goat Sianis được cho là đã bị cấm mang chú dê cưng của mình có tên là Murphy vào sân Wrigley để xem đội Chicago Cubs đấu với Detroit Tigers trong trận chung kết World Series. Người ta cho rằng Sianis đã nguyền rủa Chicago Cubs sẽ không vô địch giải này hay bất kỳ trận World Series nào khác nữa. Trước đó, Chicago Cubs mới chỉ vô địch World Series 2 lần vào các năm 1907 và 1908. Khi họ thua World Series vào năm 1945, câu chuyện lời nguyền đã thu hút được nhiều sự chú ý hơn. Vào năm 2016, khi Chicago Cubs giành chiến thắng World Series đầu tiên sau hơn một thế kỷ, truyền thông Hoa Kỳ cho rằng lời nguyền đã bị phá vỡ. Lời nguyền trước gương sát nhân. Đối với những ai là fan của chuyện kinh dị, câu chuyện về chiếc gương Louis Alvarez 1743 chắc chắn không hề xa lạ. Năm 1743, nghệ nhân Louis Alvarez người Pháp chế tạo ra một chiếc gương rất đẹp. Nhưng chỉ 2 ngày sau, ông bỗng qua đời vì chứng tràn máu não, đánh dấu sự bắt đầu của lời nguyền sát nhân. Chiếc gương của Alvarez được đem bán tại tiệm tạp hóa, và khi ông chủ hàng bột mì Tesseme mua nó về tặng vợ nhân dịp sinh nhật, ông cũng qua đời ngay sau lần soi đầu tiên bởi chứng tràn máu não. Sau đó, chiếc gương sát nhân thất lạc, trôi qua tay nhiều chủ trong vòng hơn 100 năm. Với quãng thời gian đó, hơn 20 người khác đã trở thành nạn nhân của chứng tràn máu não chỉ sau khoảng 3 ngày sở hữu gương. Tin đồn về lời nguyền chiếc gương tử thần bắt đầu lan khắp nước Pháp, nhất là khi một tiến sĩ khoa học tên Smith cũng qua đời sau khi muốn khám phá lời nguyền bí ẩn. Sự thật chỉ gần như được vén lên bởi sự vào cuộc của Wayne, một tiến sĩ khảo cổ người Mỹ. Bằng sự nỗ lực của mình, ông được cháu nội của tiến sĩ Smith trao cho chiếc cháp gỗ đựng chiếc gương. Nhưng thật kỳ lạ, thí nghiệm đo tuổi gương cho thấy mặt gương đã bị thay mới, chỉ hơn 100 năm tuổi, còn mặt gương Louis Alvarez 1743 thật sự đã mất tích. Wayne vô cùng băn khoăn, không hiểu tại sao vẫn có người tử nạn vì chiếc gương, cho tới khi chứng kiến 2 con chuột của ông nuôi cạnh gương đã chết vì tràn máu não lúc ông đi vắng. Wayne lập tức dự đoán hung thủ sát nhân thực ra là chiếc khung gỗ của gương. Ông đem một vài mẩu răm gỗ từ khung đem đi xét nghiệm. Wayne nhận ra chiếc khung kia làm từ gỗ kura, một loài cây tiết ra chất khí cực độc khi tiếp xúc với ánh sáng mạnh.
Khi hít phải khí này, mạch máu sẽ tắc nghẽn, nứt vỡ, dẫn đến tràn máu não và qua đời. Tới đây, Wayne gần như đã giải được lời nguyền tồn tại gần 300 năm. Thế nhưng khi chuẩn bị công bố kết quả nghiên cứu, chiếc gương lại không cánh mà bay. Do không có vật đối chứng nên câu chuyện chiếc gương sát nhân lại bị phủ thêm một tấm màn bí ẩn mới. Lời nguyền bản nhạc Glue My Sunday. Glue My Sunday, ngày Chủ nhật u buồn, là một trong những tác phẩm âm nhạc đáng sợ nhất mọi thời đại. Bản nhạc được nhạc sĩ dương cầm Resso Ceres sáng tác trong một chiều Chủ nhật mưa buồn năm 1932 tại Paris. Tác phẩm diễn tả tâm trạng đau khổ, tuyệt vọng tới cùng cực của người nghệ sĩ bị cự tuyệt tình yêu. Sau khi ra đời, bản nhạc rợn người này nhanh chóng gieo rắc thảm họa trên khắp thế giới. Báo chí khắp nơi liên tục thống kê những cái chết bí ẩn xảy ra tại Mỹ và châu Âu. Điểm chung của những cái chết ấy đó là nạn nhân tự sát sau khi nghe Glue My Sunday hoặc ôm bản nhạc khi qua đời. Đỉnh điểm của sự việc là người yêu cũ của Resso cũng qua đời vì tác phẩm này. Năm 1968, Resso cũng tự kết thúc cuộc đời mình vì quá ám ảnh bởi đứa con tinh thần sát nhân do bản thân tạo ra. Để ngăn chặn lời nguyền của bài hát này, cơ quan truyền thông Anh thậm chí còn ban lệnh cấm phát đối với Glue My Sunday. Sau này, lời nguyền của Glue My Sunday được nhiều nhà nghiên cứu lý giải. Theo họ, vào thời điểm bản nhạc ra đời, cả thế giới đang gánh chịu cuộc đại khủng hoảng 1929-1933. Do đó bản nhạc buồn đã tác động mạnh đến tâm lý người dân, khiến nhiều người mất phương hướng, trầm cảm và tự tử. Cùng với đó, sự thêu dệt của dư luận cũng góp phần thổi nên lời nguyền đáng sợ của bản nhạc này. Tuy nhiên, đây mới chỉ là một giả thuyết mà thôi. Sự thật về bản nhạc đáng sợ này vẫn còn nhiều bí ẩn chưa được khám phá. Bên cạnh những lời nguyền kể trên, thế giới còn tồn tại rất nhiều những lời nguyền rủa khác, chứa đựng nhiều câu chuyện ly kỳ và bí ẩn về những cái chết mà chúng mang lại. Bất kể những động cơ đằng sau các lời nguyền là gì, chúng ta có thể thấy con người khi xưa có vẻ đáng sợ hơn những gì ta nghĩ. Hy vọng là trong thời hiện đại ngày nay, con người sẽ đừng vì tức giận nhất thời mà buông ra những lời nguyền rủa tệ hại lên đối phương. Hãy bình tĩnh mà tha thứ nhé mọi người. Còn bây giờ video của kênh Biết Hơn Mỗi Ngày xin được kết thúc tại đây. Các bạn hãy để lại bình luận về những chủ đề yêu thích của mình và đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo nhé. Tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người.